Sống giữa đô thành lâu rồi chưa về thăm quê, thăm nội thân yêu tuổi thơ lo lắng cho mình. Thành phố hoa đèn món gì cũng có nội ơi, mà sao con vẫn nhớ tô canh bầu nồi cá dứa nồi kho. Ở mãi quê nhà mùa này nồi lõi guồng sâu, từng bước lởm khởm nồi gieo hạt lúa thơm nồng, rồi đêm nồi ngồi nhớ từng đứa cháu yêu thương. Nhớ thằng hai thằng út hay không nhẹ bắt nồi ấm bồng. Nồi ơi, nồi ơi, giờ đây tống bạc lưng còng, giờ đây con cháu nơi nào cánh xa. Mình ơn nồi tưới vàng bầu, ngoài chờ chờ gió mà lòng con lo. Thân già dưới mái chanh xiêu, tối hôm tắt lửa ai lo cho nội mình. Ở mãi quê nhà mùa này nồi lõi guồng sâu, từng bước lởm khởm nồi gieo hạt lúa thơm nồng, rồi đêm nồi ngồi nhớ từng đứa cháu yêu thương. Nhớ thằng hai con ốm hay khóc nhẹ bắt nồi ấm bồng. Nội ơi, nội ơi, giờ đây tống bạc lưng còng, giờ đây con cháu phương trời cánh xa. Mình ơn nội tưới vàng bầu, ngoài chờ chờ gió mà lòng con lo. Thân già dưới mái chanh xiêu, tôi ôm tắt nữa ai lo cho nội mình. Mỗi đêm mỗi thắm đèn trời, cầu xin cho nội sống đời với con. Còn nội thì hơn, không nội như thế như đờn đứng dậy. Đờn đứng dậy còn xoay còn nội, nội ở nơi nào con phải buồn hiu, buồn hiu khổ lắm nội ơi. Đói cơm ai biết, lỡ lời ai hay. Chiều chiều nhớ nồi năm xưa, miệng nhai cơm bún lười lười cá sương. Nồi già như chuối ba hương, như soi nếp một, như đường mía lau, như soi nếp một, như đường mía lau. Đêm đêm con lại vẫn chờ, cầu xin cho nội muôn đời nội ơi.
nội già ở tâm liều chân sớm hôm khuya sớm nuôi đàn con thơ nội ơi nội hát ru con à ơi tiếng hát vẫn còn đâu đây nội ơi con nhớ không quên sớm hôm bên nội đèn khuya mặn mờ dù con đi suốt cả cuộc đời cũng không bao giờ nghe hết những lời nói ru trong trái tim con. Lời nói ru con im đềm như suối mát trong lành để con khôn lớn đắm xây cuộc đời tươi sáng. Mong muốn lòng con từ bi có được nói ở trên cõi đời. Chiều nay bao lá rơi bên thềm, mỗi khi thu về ấm áp cõi lòng con, luôn có nỗi kề bên. Lòng đầy chào dâng bao niềm vui quy trước Phật đài. Mùa du lan đến áo con cài hoa hồng thắm, vui sướng nội dân còn đây, hạnh phúc nào nội ở trên đời. Giờ đây nội ở nơi nào, lòng con nức nở tan nát nỗi đau này. Trời đã giao thu mùa du lan này, lòng của con đớn đau cõi chân. Nội ở nơi đâu nhớ thương hoài ngàn năm sau, nhớ lắm nội ơi nội ơi, con của nội luôn nhớ thương nội. Đào làm con xin người trở nên hững hờ, giờ nội vẫn còn đây, hãy thương nội lỡ mai muộn màng. Đừng chờ khi ngày sau đã nói những lời tiếc thương, nơi đó nơi đây giờ đây nhớ đây người ơi. Sống bên cuộc đời có nỗi ngày đêm chăm sóc, nhớ bao ân tình ao ca vẫn còn đây. Nỗi già ở túp liều chanh, sớm hôm tắt lửa đèn khuya mập mờ, nguyện cầu xin Đức Phật A Di Đà từ bi ban phước lành cho gia đình của nội, các con các cháu của nội muôn đời được bình an. Dẫu biết rằng cuộc đời là vô thường, sinh lão bệnh tử nào ai tránh khỏi cõi hư vô này. Xin hãy đem lòng yêu thương nhau, hãy đem lòng tình thương để dành cho nhau. Đừng vì chút danh lợi tiền tài giặc chắc trên cõi đời này mà lại xa khải lẫn nhau. Này hỡi cõi trần gian ơi, nào ai là mãi mãi đâu, sanh ra lớn lên rồi ai cũng trở về với cát bụi. Hãy mở rộng lòng, mở rộng tâm từ bi để dành cho nhau. Xin ngàn lần cảm thương cho tất cả mọi người, luôn dành tình thương cho mái nhà của nội.